Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Cà phê cùng Tony của tác giả Tony Buổi Sáng. Xin mời quý vị cùng lắng nghe chương 7, Những nỗi lo riêng. Nó chạy xe SH vào trong quán cà phê. Xe tay ga xịn nên được để trước quán, thể hiện đây là quán sang. Do vậy mấy chiếc xe non tay ga khác bị thằng giữ xe dắt đi đâu mất. Ai trong quán cũng sụp sụp với chiếc nón sơn sành điệu mấy trăm ngàn trên đầu. Dù nơi đây đang mở máy lạnh hết công suất và mùi thuốc lá, mùi nước hoa, mùi thức ăn và cà phê hòa quyện vào nhau. Nếu không có nón là những mái đầu unisex không phân biệt nhiễm sắc thể XX hay XY. Nhuộm vàng hoe đang gật gù, dậm dật theo tiếng nhạc Em không yêu anh thì anh không yêu em, ố dè, ố dè, ố dè. Xa xa, một anh ra dáng doanh nhân đang oai pha, lâu lâu lại đưa ly cà phê hớp một miếng. Chao ôi là sành điệu quá. Thỉnh thoảng đưa mắt rảo nhìn xung quanh, xem có ai liếc nhìn chiếc laptop sang trọng kia không. Chỉ có nó, chắc là anh ấy đang lo lắng về những hợp đồng thương mại lớn. Bàn tay anh tự tin gõ vào bàn phím. Nó ngưỡng mộ quá, lúc đi toilet ngang qua, vô tình nhìn vào, nó thấy anh đang chat Yahoo với nickname giật nắp quan tài hôn em lần cuối. Trông anh rất lo vì bữa nay quán ít khách, đi khoe mà không ai nhìn. Bàn bên có ba anh đang mèo chuột với ba chị. Áo quần các anh thì rộng thùng thình, các chị thì ngắn cũng cỡn, dây nhợ vất vưởng lung tung trên những tấm thân da vàng vọt Á Châu, đầy hình xăm và những miếng tròn tròn màu đỏ, chắc đêm qua bị trúng gió, đỉnh cao của nghệ thuật vác hơi và cạo gió. Ngoài đường kia, anh xe ôm đang méo mặt vì xăng tăng giá. Cậu sinh viên gầy còm lại càng gầy hơn vì bà bán cơm bình dân xẻo bớt miếng thịt. Con bé massage đang kỳ kèo ông khách thêm 30.000 tiền phụ thu. Nếu không, nó sẽ chỉ massage cái lưng không thôi, bỏ qua cái chân, mỏi cho chết luôn, ai biểu keo kiệt. Kết luận, ai cũng có cái lo riêng của mình. Ngày 10 tháng 5 năm 2013, phim Việt Nam. Lâu rồi Tony mới coi phim. Nói chung là Tony hẻm có thích. Coi nhức đầu, toàn theo ý thằng biên tập và đạo diễn. Bộ phim Hàn Quốc cuối cùng coi là Anh em nhà bác sĩ, lúc còn ở nhà trọ hạt đại hạt. Phim Tây không nhớ phim nào vì coi toàn cà giật cà thọt, không đầu không đuôi. Phim Việt cuối cùng coi là Khi đàn ông có bầu. Phim hài mà cả rạp hẻm ai cười. Bữa đó Tết, cả nhóm bạn làm chung công ty quánh bài, xong cái đi ăn uống coi phim vì rảnh quá. Nhớ là cái rạp gì chỗ Cầu Bông, vô coi xong nôn ói tháo chết. Rồi đến giờ chưa vô rạp lại cũng hơn chục năm. Tối qua lễ 30 tháng 4 không đi đâu chơi vì chen lấn không lại, nên ở nhà quanh quẩn, cái mở tivi ra coi, bật qua mấy kênh đều thấy phim Việt Nam. Chắc do lễ, đều là những phim buồn, thấy diễn viên có khóc. Bối cảnh phim thấy toàn quay ở Đà Lạt, vì diễn viên phải mặc áo lạnh và quấn khăn cho giống Hàn Quốc. Nên nếu quay bối cảnh Sài Gòn thì người ta tưởng khùng, nên phim nào cũng có chuyện làm doanh nghiệp doanh nhân, có biệt thự ở Đà Lạt và có biệt thự ở Sài Gòn. Chắc đi đi về về, thấy toàn biệt thự và xe hơi không. Không có nhà ống, nhà phố lô nhô, nhà cấp 3, cấp 4 sập xệ. Tên diễn viên cũng giống tiểu thuyết Quỳnh Giao, trai thì toàn là Gia Thành, Gia Nghĩa và gái là Gia Hân, Gia Lệ, Gia Tú, chứ hẻm có em nào là Nguyễn Thị Bưởi hay Trần Văn Mít, Lê Thị Ổi. Sinh viên gì toàn vô ba uống rượu Tây. Bệnh nặng hay nan y cũng môi son đỏ chót, ngủ thì mắt vẫn gắn lông mi giả nặng trình trịch và bận áo bận quần pyjama xoa suýt bóng có mấy đồng tiền.
Bà mẹ già khú đế vẫn gọi con dâu ra quán ngồi uống rượu nói chuyện phải quấy, coi mà cười rất vui. Nên phim Việt Nam cứ làm phim buồn thì người ta cười, còn làm phim hài thì người ta khóc. Còn nhớ ngày xưa, thói đời văn hóa, lâu lâu có phim Liên Xô về, cả xã nô nức ra bãi đất trống, chỗ sân vận động để coi. Có ông thuyết minh nói trực tiếp, nghe đã gì đâu. Hết thời này thì chuyển qua thời phim có Lý Hùng Diễm Hương, nhất là phim Phạm Công Cúc Hoa ngang. Khóc phải nói tơi bời hoa lá, cả lớp hồi đó hạt cấp 2, đứa nào cũng yêu mến các minh tinh này, nên giờ ra chơi toàn tụ 5 tụ 7, nói chuyện Việt Trinh, Lê Công Tuấn Anh, Thu Hà. Có thông tin gì thì nói cái đó, có khi cũng chẳng có thông tin gì nhưng cũng tự ý thêm thắt, kiểu tụi mày biết không, tao có bà dì ở Sài Gòn về kể nè, Mộng Vân yêu công hậu. Riêng có một đứa trong lớp, thằng này rất cá tính, cả lớp ai cũng thần tượng Lý Hùng Diễm Hương, thì nó biểu môi chê, nó chỉ thích Ngọc Sơn và Y Phụng. Cảnh nuốt hồi đó cũng dễ thương, cứ có cô gái đi trong rừng chẳng hạn, thấy một dòng suối, cái cô nhìn quanh giáo giác coi có ai không để xuống tắm. Khán giả nín thở, cái cô từ từ cởi áo, nhảy xuống suối. Quần áo của cô vẫn mắc trên cành cây, gió thổi lay qua lay lại. Cái khán giả thấy cô trườn lên, chuẩn bị leo lên bờ để lấy quần áo mặc, thì rầm rập một đoàn tàu chạy qua, đoàn tàu dài, chờ tới cái toa cuối cùng thì đã chuyển qua cảnh nói chuyện. Mấy thằng choi choi trong làng coi đến đây hay phun nước miếng rồi chửi đù má. Ngày 13 tháng 5 năm 2013, văn hóa tàu điện ngầm. Và Sài Gòn đã khởi công xây dựng hệ thống tàu điện ngầm trong niềm hoan hỷ của báo đài. Người dân thì mơ màng bên ly cà phê đầy hóa chất, mơ viễn cảnh tươi sáng của việc chui ra chui vào dưới lòng đất mát rượi và không sợ mưa, không sợ nắng, không sợ kẹt xe khói bụi, và đặc biệt không có mấy chú áo màu vàng núp sau gốc cây nhảy ra cút hà sợ đến hết hồn. Giới đầu cơ lật đật đi mua đất quanh các nhà ga mà có tàu dừng, mong là giá nơi đây đất sẽ lên giá để kiếm lời khi dự án hoàn thành. Công thức làm giàu ở Việt Nam. Các bạn chứng khoán thì mua ngay cổ phiếu của công ty nào liên quan đến dự án. Công thức đầu tư tài chính ở Việt Nam. Và râm ran trong các quán cà phê, mọi người hỏi nhau ngồi xe điện là như thế nào, bước lên thế nào, bước xuống ra sao. Đặc biệt ai đã từng đi ngoại quốc thì ra sức hướng dẫn cho những người chưa đi. Ngoại quốc ở đây là các thành phố có metro, có nơi gọi là underground hay subway, chứ hẻm phải Viêng Chăn, Phnom Penh hay Manila đâu nhé. Cả thành phố sục sôi không khí điện ngầm và văn hóa điện ngầm. Một số phường xã có tuyến xe chạy qua sẽ tổ chức lớp tập huấn cách đi đứng, nói năng trên tàu điện cho dân địa phương. Ưu tiên hộ khẩu thành phố và KT3 học trước, dân nhập cư học các khóa sau. Và đầu năm 2018, giả sử mọi thứ đều trơn tru vì có bàn tay vô hình của Adam Smith, dự án hoàn thành, dân Sài Gòn sẽ nô nức đi thử, sẽ tranh nhau, sẽ chen lấn để mua vé. Hồi mới ra siêu thị cũng vậy mà, giá vé chính thức dự kiến là 7.000 đồng cho tuyến từ Bến Thành đi Suối Tiên. Trước mỗi ga sẽ có đội ngũ bán vé chợ đen lên đến 70.000 đồng. Đội ngũ này xuất thân từ các nữ hoàng cốc ổi mía ghim, lên đời nhờ dự án tàu điện. Ai làm biếng xếp hàng thì mua đi cho lẹ. Người người chen chúc đến Suối Tiên chẳng biết vì mục đích gì. Đến Suối Tiên vẫn không xuống, ngồi lại cho nó quay về Bến Thành, rồi lại đi tiếp Suối Tiên. Rảnh quá mà. Ngồi đồng quán cà phê suốt mấy chục năm ớn quá rồi, giờ lên ngồi đồng trên tàu điện cho mát. Có thể sẽ có thêm thông báo trên tàu là ai nãy giờ ga nào hẻm xuống thì vui lòng ra khỏi tàu nhường chỗ cho người khác.
Rồi cả gia đình các tỉnh thành toàn quốc sẽ kéo nhau đi Sài Gòn và mua tour du lịch tham quan tàu điện ngầm. Hình ảnh cả nhà già trẻ bé lớn dắt nhau lên tàu, vừa đi vừa khóc vì sợ, tiếng con nít thất thanh gọi bà, tiếng ông ngoại bà nội tìm thằng cu con bé giáo giác. Áo bà ba và nón lá phấp phới, tiếng gà vịt heo qué in ỏi, lên thành phố hỏng lẽ không có chút quà quê. Còn dân thành phố thì trên tay ai cũng cầm một cái mũ bảo hiểm, để đến ga xuống thì lấy xe máy chạy về nhà. Vì theo lời một thanh niên ngồi bên cạnh, đi bộ là gì chúng tôi không hiểu, từ đầu hẻm đến cuối hẻm cũng phải đi xe máy, đi bộ mỏi chân thấy mẹ. Anh ta lưu ý tôi là nhà anh ta nằm trong khu phố văn hóa của một phường văn hóa. Hàng ngày từ 6 giờ sáng đến 12 giờ đêm là tiếng rì rầm của động cơ tàu dưới lòng thành phố. Trên mặt đất, khu vực các trạm tàu điện là âm thanh vang vọng của tiếng khạc nhổ, tiếng loa báo chú ý móc túi, tiếng xe ôm, taxi và hàng rong hòa quyện vào nhau. Sau 12 giờ đêm, còn lại trên sàn tàu là hộp cơm, bao ni lông, đất cát vôi vữa, lá chuối, vỏ lon coca, cứt gà, kẹo cao su, vỏ chai nước suối, lăn lông đốc. Các công nhân vệ sinh lại cần mẫn dọn dẹp, khiêng hàng tấn rác ra khỏi tàu, làm quần quật vừa xong thì bình minh đã ló dạng, những tia nắng đầu tiên soi rọi đến làm các chú chim thức giấc, reo vang trên những hàng cây, và mọi người bắt đầu lao ra đường và lập tức đi Suối Tiên bằng tàu điện. Ngày 15 tháng 5 năm 2013, làm răng. Xã hội mình đang đầy rẫy những hiểm nguy trực chờ, tai nạn giao thông rình rập, cả những người đứng bên lề đường không hề tham gia giao thông vẫn chết tức tưởi. Những cơn mưa và những con đường ngập ngụa nước và rác, những người dân lom khom chạy xe máy dưới làn mưa và nguy hiểm treo trên tính mạng của mình, giành giật nhau từng mét vuông đường để sống. Không khí sạch sẽ trong lành và thực phẩm an toàn là cái gì đó xa xỉ. Từ ly cà phê đến miếng thịt heo, ẩn chứa trong đó là hóa chất, là mầm mống của bệnh ung thư và sự sụp đổ niềm tin giữa người và người. Kinh tế suy thoái, nhà máy đóng cửa, sa thải công nhân, dân đen quần quật bán sức lao động, chỉ đủ kiếm cái đưa vào bao tử sống cho hết kiếp người, ngơ ngác đọc báo và không hiểu thâu tóm là gì. Vài trăm tỷ là gì, thất thoát và thua lỗ vài ngàn tỷ là gì, tiền đâu mà nhiều thế. Rồi các tin về cướp, hiếp và giết choáng hết các trang báo, đến nỗi tờ báo và ly cà phê buổi sáng lẽ ra phải là những tin vui, là động lực mạnh mẽ để làm việc cho một ngày mới, thì lại gây cho ta cảm giác buồn so và chán chường. Ly cà phê trở nên đắng ngắt vì không biết có bao nhiêu đậu nành, đậu bắp và hương liệu bên trong. Tin hay không tin, trong màu sóng sánh thơm lựng kia có bao nhiêu phần trăm là sự thật. Bây giờ thì phải làm sao, không ai biết. Bèn đi Huế chơi, thấy dân Huế bảo nhau, bây trừ thì phải làm răng. Người kia cũng đáp lại, vậy phải làm răng. Làm răng mới thấy bây trừ chỉ có dân Huế là còn lạc quan, kinh tế và xã hội suy thoái thế này mà vẫn rủ nhau đi nha sĩ. Khoe và được nể. Khoe là một nhu cầu. Maslow đã vẽ ra cái tháp nhu cầu Hierarchy of Needs. Đầu tiên là nhu cầu sinh lý, tức ăn, ngủ, XY. Mà thôi, dùng từ sinh học cho nó hay, chứ nghe sinh lý nhiều người nói nó nhạy cảm. Và cao nhất, tức là nhu cầu khác thỏa mãn hết rồi, thì tới nhu cầu khoe. Trong học thuật người ta gọi là nhu cầu tự thể hiện, self-actualization, tức được nể trọng ngưỡng mộ.
Ông bà ta nói tốt khoe, xấu che, khoe chỉ diễn ra khi mình có mà xung quanh không có. Xã hội đang đi xe đạp thì mình có chiếc cream thì phải dựng trước nhà. Ai cũng ăn mặc rách rưới thì khi có chiếc áo mới, Tony sẽ mặc ra đứng đầu xóm cho cả làng ngưỡng mộ. Xã hội sẽ đẹp biết bao khi ai cũng có cái để khoe. Có ít xì thì khoe ít xì, có y cà rốt thì khoe y cà rốt. Mấy ông Tây cũng khoe dã man. Họ khoe về những hầm rượu mấy trăm năm, về những cuốn sách quý họ đọc được trong thư viện, khoe về những vùng đất họ đã đi qua, khoe về những con người ở xứ sở mù tít nào đó họ đã đến khám chữa bệnh, dạy học hay cứu trợ. Châu Á thì khoe ác liệt hơn nhiều. Ai có dịp đi London chẳng thể nào không vô dòm ngó một chút cái Harrods, khu mua sắm sang trọng của một quý tộc Ả Rập. Nghe nói ông này cặp với công nương Diana, không phải Diana bán ở Việt Nam. Rồi Trung Quốc, Indo, Thái Lan, Hàn Quốc, ở đâu người ta cũng khoe xe Bentley Lexus, khoe nhà biệt thự ở Phú Mỹ Hưng, Trung Hòa Nhân Chính. Nghe nói giờ chuyển qua biệt thự đồi cọ giữa rừng Đâu Tuốt Vĩnh Phúc Rầu. Khoe con cái học trường điểm, trường chuyên, lớp chọn hay du học một trường danh tiếng nào đó ở bển. Chân dài cộng đại gia bằng đám cưới siêu xe, vì phải khoe mới được nể. Tối qua, Tony thức cả đêm để quyết định khoe gì, mục đích là để được nể, biệt thự chẳng hạn, xe hơi chăng, thường quá, khoe cái quần lót 2 tỷ, cũng thường quá, thôi mình khoe bằng cấp đi. Những tấm bằng mà mình đã sưu tập, mua bán, năn nỉ, đạo văn, quay cóp, tức hẻm có cái liêm sĩ nào mà mình không từ bỏ để có được. Thế là thực hiện chiến dịch truy tìm bằng cấp. Đầu tiên là bằng bé khỏe bé ngoan, rồi bằng tiểu học, bằng cấp 2, cấp 3, đại học, thạc sĩ, tiến sĩ, ồ ạt được lau bụi ép nhựa, ngày mai sẽ photo dán đầy nhà, đầy công ty, tặng các đối tác. Trường cấp 3 bình thường ở huyện Ninh Hòa sẽ được sửa thành trường chuyên Nguyễn Trãi nghe cho nó giỏi. Nhưng đừng hỏi chuyên ngành gì ngang. Đết biết hồi đó hạt chuyên gì, chắc chuyên giáo dục công dân. Bằng đại học tại chức chuyên tu sẽ sửa thành hệ chính quy tập trung dài hạn, lớp cử nhân tài năng. Tony đã là doanh nhân rồi nhé, đừng có nói nước ta không ai làm doanh nhân nhé, vì Tony đã nộp mấy triệu đăng ký vào câu lạc bộ doanh nhân rồi. Các giải thưởng vỡ sạch chữ đẹp, em làm kế hoạch nhỏ, thắp sáng tài năng kinh doanh, Dynamist, sẽ công chứng và dịch qua tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Trung hết. Hôm bữa đi từ thiện cho trại mồ côi nọ, sợ mấy bà sơ và các cháu ấy quên ơn, nên Tony có bắt ký xác nhận, có giấy tờ hẳn hoi nè, rồi cũng có chụp hình và có giấy chứng nhận của ủy ban xã, công nhận thành tích xuất sắc trong công tác từ thiện, có cả bằng lái xe 4 bánh và 2 bánh, nể chưa? Quá nể, quá nể. Đang hí hửng thì đọc tin sét đánh. Mốt bây giờ không ai khoe bằng cấp nữa, người ta nói mày học vậy thì giàu có thông minh hiểu biết hay có chức vụ cao là bình thường. Người ta phải khoe ngược lại, không học gì mà làm được người ta mới nể. Bắt chước cựu tổng giám đốc một bank xuất bản cuốn Từ cậu bé chăn trâu thành tổng giám đốc, rồi ép bà con mua hem. Hay bắt chước viết tự truyện người giàu nhất Đông Dương từng là đứa bé mồ côi. Ông này bữa ra mắt cuốn sách này đã nhốt cha mẹ của mình trong nhà mấy ngày liền trong thời gian tung chiến dịch PR, sợ báo chí phát hiện là có cha mẹ. Thêm mấy ông doanh nhân có tiền giờ đều nói bỏ hạt nữa chừng nữa chớ. Thôi mình cũng bắt chước vậy. Trưa nay về nhà đốt hết bằng cấp, không còn một cái lận lưng. Lý lịch cuối cùng của Tony, lớp 3, nghỉ học ở nhà chăn trâu, chăn được 2 năm thì đi ở đợ, 2 năm sau bị chủ nhà quánh dữ quá, sợ bị quánh chết nên đi lên Sài Gòn bốc vác.
Được mấy năm thì bốc không nổi nữa nên đi biên giới Lạng Sơn làm đấm bóp, sau đó đi Mỹ diện con lai, sau về mở hãng phân Phượng Tím và trở nên giàu có vô cùng, chuẩn bị mua lại chợ Bến Thành, sơn sửa lại thành trung tâm thương mại Tony Plaza chỉ để bán phân và cá mắm giải trí cho vui. Nói thêm, Phượng Tím là tập đoàn đa quốc gia khổng lồ có tới 2 nhân viên cũng dốt như chủ. Trụ sở đặt ở đâu ta? Thôi quận 1 đi, trình hình ngay đường Nguyễn Huệ cho nó trung tâm. Vậy đi, nể giùm tôi cái. Chương 8. Du học sinh và vấn đề chuối hóa. Du học sinh. Trong đầu bất cứ du học sinh nào cũng xuất hiện câu hỏi ở hay về. Tất nhiên, du học sinh ở đây là 4 đến 5 năm trở lên, quen hết đường đi nước bước, ngôn ngữ, văn hóa bản địa, chứ hẻm phải 12 tháng hay 24 tháng hay tại chức đi đi về kiểu ông tổng biên tập vừa chuẩn bị quen biết từng hàng cây góc phố ở London, Paris, New York, Sydney, Melbourne, Amsterdam thì chương trình đã xong. Các chương trình này thật ra là một cách xuất khẩu giáo dục của các nước. Họ muốn lấy tiền và ta muốn mua bằng, nên cứ đến hẹn lại lên. Chương trình 12 tháng để xong một cái master thì họ cấp visa đúng 12 tháng, nên phải về. Hạt yếu cũng cho về. Cũng vì thế nên dù mình viết sai tè le, mấy thầy vẫn châm chước cho qua. Kiểu Liên Xô và Đông Âu ngày xưa, viết sai một chút chẳng sao, cho qua hết để các bạn ấy lấy xong cái phó tiến sĩ về nước lẹ để tham gia quánh Mỹ. Nhóm này thường đã đại học ở Việt Nam rồi, mới đi làm thạc sĩ ngoại hay cử nhân liên thông 2 năm ở Việt Nam, 2 năm ở bển, kiếm cái TOEFL 80 hay cái IELTS 5.5 trở lên là đi. Thật ra ở bên kia chứ cũng suốt ngày lên mạng đọc báo Việt Nam, toàn quan tâm những gì diễn ra bên dải đất hình chữ S. Thậm chí một nhóm đâu cả chục bạn cùng sang, cùng thuê một nhà, cùng học một trường, một lớp, vào giờ thảo luận tụm nhau ngồi một góc, bày đặt nói tiếng Anh một lúc, ông thầy vừa xách đít đi là chuyển qua nói tiếng Việt cho khỏe. Ở nhà cũng thay nhau nấu bún bò Huế, mắm tôm, mắm ruốc kho lên nghi ngút, cũng mở tivi VTV3 qua máy tính coi cười ha hả. Nhóm này về nước thường thành công vì văn hóa Việt Nam không quên mấy nên hòa nhập tốt, vẫn lái xe máy chạy ầm ầm, vẫn quan niệm đèn vàng là dấu hiệu tăng tốc trước khi đèn đỏ. Gặp áo vàng vẫn biết lobby biết, nên xin việc có job ngon lành, đi đâu gặp ai nấy đều nể với khả năng nói ngoại ngữ nhanh. Và cũng hay nói, hồi tôi ở bển, ông tổng biên tập này là một ví dụ. Còn nhóm 4-5 năm trở lên, thường thì họ sang từ lúc 18 tuổi, hạt cử nhân, có thể hạt thêm, hạt hoài đến tiến sĩ. Trải qua cuộc sống sinh viên, đâu được 3-4 năm là bắt đầu hòa nhập với xã hội bên kia. Sau chục năm thì gần như là người bản xứ, chỉ có điều phát âm còn cứng, nghe kỹ vẫn nhận ra. Chỉ có nhóm qua trước 15 tuổi thì nói bẻ miệng được y chang như Mỹ thiệt. Nên nếu muốn con cái làm việc ở Mỹ thì cho qua từ lớp 10 là ok nhất. Nhưng đi sớm cũng có bất lợi là nó hẻm có tình cảm nhiều với cha mẹ, anh em, không có văn hóa Việt như mấy đứa qua sau. Dù sao việc học 3 năm cấp 3 ở Việt Nam cũng hình thành tính cách Việt hơn. Nó vẫn khóc ngon lành khi nghe Cẩm Ly ca, bài ca, ru lại câu hò. Còn thế hệ mà qua Mỹ từ nhỏ hay sinh ra ở Mỹ, người ta gọi là thế hệ chuối, Banana Generations. Bên trong màu trắng, bên ngoài màu vàng, tức màu da thì vàng nhưng suy nghĩ hành động gì đều y chang người da trắng. Nhóm này nghe nhạc Mỹ, ăn hamburger hay fast food, không thèm ăn ốc và hột vịt lộn. Mỗi lần kêu tụi nó ăn thì tụi nó nói give it a try,
và hơi ngây ngô kiểu Mỹ trắng, không có sâu sắc, thâm thúy như người Tàu hay người Việt trong nước. Có anh bạn ra đi từ năm 18 tuổi, vừa học vừa làm gần 20 năm, không về nước lần nào, kiếm ăn cũng khá và là tiến sĩ kinh tế, kinh nghiệm thương trường dạng dày, gót giày gõ mòn hết ở mọi góc phố tài chính thế giới. Anh tự hào về bản lĩnh kinh doanh và vốn sống của mình lắm. Cơn sốt nào cũng trải qua, bong bóng nào cũng dự đoán được. Bỗng dưng một ngày, lòng thấy buồn, muốn đem cục tiền về nước đầu tư làm ăn, vừa giúp quê hương và một phần cũng vì bên Mỹ giờ cũng khó mần. Gặp anh ở quán phở Lê, chỗ Harvard Square. Tony cản, nói thôi anh, về nghỉ ngơi ăn hột vịt lộn, ăn ốc cho vui đi, chứ làm cái gì, anh chuối hóa mất rồi, về làm ăn khó lắm. Anh trề môi, nói mày cứ coi thường anh, cái đầu anh đầy sạn như thế này, anh không lừa ai thì thôi, chứ đứa nào mà dám lừa được anh. Nửa đêm anh vừa xuống sân bay, đã bị một thằng taxi nó chém đẹp. Nó chở từ sân bay Tân Sơn Nhất về hotel ở quận Bình Thạnh mà đâu tới 2-3 tiếng đồng hồ. Anh nói sao nó chở tao đi lòng vòng, chở tao qua Thủ Thiêm rồi tới Thủ Đức, rồi tới Thủ Thừa, Thủ Dầu Một, toàn Thủ là Thủ. Đầu tiên tao mãi coi quê nhà đổi mới, thấy thích thú. Một hồi tao thấy sợ, nhớ đâu có xa vậy, cái tao bắt đầu thủ võ. Lỡ tâm sự với nó là 20 năm chưa về quê và đang đem tiền về nước đầu tư. Tony nói cũng may cho anh, chứ nó đưa anh ra bãi đất hoang rồi thủ tiêu luôn. Không thì kéo đồng bọn, gái đẹp, dàn cảnh, massage, thủ dâm là toi đời trai anh rầu. Cuối cùng anh cũng về được khách sạn ở Bình Thạnh với 2 triệu tiền cước. Anh nói đúng là về Việt Nam mới thật sự là hạt. Anh vốn thích hạt. Rồi anh tham gia vào thị trường chứng khoán, quánh lên quánh xuống cắt lỗ chốt lời khí thế. Đòn bẩy đòn biết gì anh cũng áp dụng, các định luật quy tắc gì anh cũng lôi ra. Cuối cùng anh thất bại cay đắng. Nói sao chứng khoán ở xứ mình lạ quá, chưa có trong lịch sử chứng khoán thế giới, nên anh phán đoán hẻm được. Nhưng vui mừng vì có thêm bài hạt. Rồi anh đầu tư mua bất động sản, phân tích đạo hàm ghê lắm. Giá cứ đáy là anh mua, vì đáy rồi sẽ lên theo đồ thị hình sin. Ai ngờ ở thị trường của ta có thêm khái niệm thủng đáy, hay phá vỡ đáy cũ tạo lập đáy mới. Rồi nó bất động như chính tên gọi của nó. Anh lại được thêm bài hạt. Số tiền cuối cùng còn lại, anh hùng hạp làm ăn với ông anh họ, chén chú chén anh, thề thề thốt thốt, rồi tan vỡ, cãi lộn như giặc, không nhìn mặt nhau. Anh lại có thêm bài hạt. Sau 2 năm, anh thất thiểu trở về nước Mỹ, mến thương, với không đồng và một xấp các bài hạt. Cái mặt méo xẹo dài như cái bơm và cái quần đùi lò xo tới háng. May mà còn cái che thân, ai biểu 20 năm trời, hẻm chịu về nước chi cha nội. Ngày 18 tháng 5 năm 2013, bài hát Thói Đời. Bài hát Thói Đời hóa ra lại là một bài hát không xưa và sến chút nào. Giàu thì nhiều người theo, quạnh hiu trống vắng khi nghèo. Vì nó đúng cho mọi thời đại và luôn mang tính thời sự cao. Hôm Bầu Kiên bị bắt, trên báo chí rần rần phong trào tuyên bố không liên quan gì đến Bầu Kiên. Bắt đầu từ ngân hàng ACB, rồi đến Sacombank, rồi đến Eximbank, rồi đến VFD. Đến cả báo Thanh Niên cũng tham gia. Chúng tôi không quen ông Bầu Kiên không có chức vụ gì ở đây, không ảnh hưởng gì đến chúng tôi. Thiệt là éo le tình đời. Hôm trước anh Hà Dũng phá sản, bao nhiêu cô chân dài chạy mất dép, trong khi được anh cho ăn, cho hát quá trời. Hôm chị Diệu Hiền trốn đi nước ngoài, bao nhiêu người được phen hỉ hả, phủi tay sạch trơn, dù trước đó từng ngon ngọt là trụy của em của trụy đây mà. Giờ biến thành cho chừa bả đi, ai biểu giàu quá, hả hê sung sướng. Buồn tình, Tony ghé hàng rau chợ Bà Chiểu hỏi mua cái gì về nấu canh tôm ăn cho mát. Chị bán rau nghiêm mặt lại nói, mua gì thì mua,
chớ có mua bầu. Tiểu thương chúng tôi ở đây không ai dính dáng gì đến bầu kiêng đâu nha. Chỉ vào rổ bầu non mơn mởn, chị nói đây là bí thái, giống mới đấy em ạ, chứ không phải bầu đâu. Bèn òa khóc giữa chợ. Ngày 19 tháng 5 năm 2013, ngày xưa Tần Thị. Cách đây cũng đúng 10 năm, cũng xôn xao vụ ngân hàng ACB và bà con thi nhau rút tiền rầm rầm. Lúc đó mình nhớ bạn Tần Sáu Hùng, bạn học cùng lớp, gái chứ hẻm phải trai, xinh đẹp lắm. Hẻm biết tại sao ba mẹ lại đặt tên giống tiệm sửa xe quá không biết. Hay tin bon chen lao xe ngay đến đường Nguyễn Thị Minh Khai để rút tài sản đâu được 1 triệu gửi ở đấy. Sau khi lao vun vút trên phố hết ha hết hải, vừa đến nơi thì thấy cánh cửa sắt đã khép lại, vắng hoe không một bóng người. Tần Sáu Hùng, tức Tần Thị, rút điện thoại ra gọi điện cho mình khóc rưng rức. Vậy là nó phá sản thiệt rồi ông ơi, nó đóng cửa luôn rồi nè, tôi đứng ở đây mà không thấy nó mở cửa. Sau đó thì một bác bảo vệ thò đầu ra nói, cháu ơi, hôm nay đóng cửa để nhân viên đi du lịch, có gì tuần sau ghé, đây là công ty dược phẩm Sanofi đó nha. Chắc sáng giờ cũng cả chục con tới đứng khóc trước cửa như vậy rồi. Tần Thị vui mừng khôn xiết, vội chạy lên lề đến ACB bên cạnh rút tiền 1 triệu ra, sau đó qua rủ mình đi ăn hột vịt lộn và bánh xèo miền Trung ở Sư Vạn Hạnh 2.000 đồng một cái. Tần Thị bảo mình ăn uống thoải mái, muốn ăn bao nhiêu thì ăn, thị đãi, hôm nay được phép vung tay quá tráng và ném tiền qua cửa sổ. Mình ăn đâu được 20.000 thì lòi họng. Ngày 20 tháng 5 năm 2013, chuyện làng quê hóa đô thị. Phần 1. Em quê đâu? Cái bệnh nhất và nhì đã ăn sâu vào xã hội Việt Nam đến mức được đem ra là một chuẩn mực để tự hào. Từ tâm lý tiểu nông là phải học giỏi nhất xóm, đẹp gái nhất làng, nhà to nhất xã, nên sau đó lên thị thành, anh học giỏi nhất xóm trở thành quan chức, cô đẹp gái nhất làng, nếu có iốt thì thành hoa hậu và lấy đại gia, thiếu iốt một chút thì thành phu nhân của anh học giỏi nhất xóm. Còn cô hoàn toàn thiếu muối thì làm gái, nhưng cũng phải nhất một cái gì đó. Tất cả không che giấu được dưới gót chân kia là những vết dấu phèn và tư tưởng tiểu nông. Gà phải tức nhau tiếng gáy. Nên thi sĩ Nguyễn Bính mới có bài Chân quê, hay thế, đáng yêu thế, vậy mà ai cũng chối đẩy, cứ phải nói là em là dân Hà Nội, Sài Gòn, càng trung tâm càng tốt, càng trung tâm người ta càng nể, sợ nói ở quê xa xôi người ta xem thường. Sài Gòn là dân tứ xứ hội tụ về, nên người ta hay hỏi em quê đâu. Nhiều bạn trả lời theo kiểu cứ nói giọng Bắc, thì quê em Hà Nội. Ôi giời ơi, trung tâm cực, nhà em chỉ cách Tháp Rùa 200 mét. Chắc nhà bạn ấy nằm ngay quán kem Thủy Tạ hay bưu điện Hà Nội. Vào tuổi thơ chỉ chơi với mỗi con rùa, nếu nhà ở trong bán kính này. Chứ hẻm có dám nói ở Cổ Nhuế hay Hà Tây. Có bạn còn ở Sơn La, Mộc Châu, nhưng cũng nói là nhà em có ông bác ở Hà Nội, tuần nào chả xuống cà phê nhân hay ăn bún chả hàng mành. Cố vớt vát cho nó có hơi hướng thủ đô. Còn nếu mặc dù là dân Tuy Hòa, nhưng vô mấy năm sửa được giọng Nam, tức giọng Sài Gòn, và mua được cái nhà Sài Gòn thì nói trầu quơ, trời ơi quê, quê em là Sài Gòn chứ đâu. Em sinh ra ở trước cổng chợ Bến Thành. Em thờ, em nói thiệt. Có ông Dẹt Sinh và ông Pasteur làm chứng nè. Còn có người Huế vào Sài Gòn làm việc, mặc dù ở tuốt trên huyện miền núi A Lưới, chứ ai hỏi cũng nói, dạ thưa, nhà em ở ngay ngò môn đài nồi, trúng tấm ghế lạnh nghe, rửa mà anh không biết ha. Nếu bạn nghe vậy thì vui lòng đừng hỏi tiếp chuyện mắm ruốc, bún bò, bánh bèo, bánh khoái nữa ngang, người ta ngắt ngứ tội nghiệp. Bắt chước nên ai hỏi quê đâu, Tony liền nói, Moa sinh ra một đêm tuyết rơi ở nhà thờ Đức Bà, trung tâm Paris, German. Sau đó lập tức chuyển qua nói giọng mũi cho nó Très Français, rất Pháp.
nói dãy hỏng ai nỡ mới lọ. Ngày 21 tháng 5 năm 2013, chuyện cô Cao và ông hiệu trưởng. Một La Mã, cô Cao là ai? Khóa đại học của Tony tốt nghiệp xong, trong khi mọi người đang chạy đôn chạy đáo tìm việc, thì cô Cao Thị Oan Lạc, một cô gái đẹp xuất sắc nhất Bình Phước, vẫn thong thả rong chơi, chẳng màng thế sự. Cả lớp nhốn nháo, bữa thì đi thi 5-6 vòng tuyển dụng bên Unilever, bữa thì qua phỏng vấn B&G, bữa thì trắc nghiệm bên Nestle, bữa thì gặp nhau ở phỏng vấn Interchu, rồi Sumitomo, rồi Mitsu. 6 tháng sau khi tốt nghiệp, các bạn ai ai cũng yên bề gia thất, ai cũng có việc. Chỗ làm chủ yếu là trong mấy tòa nhà cao tầng ở quận 1, nên trưa nào cũng ý ới rủ nhau đi ăn trưa. Chỉ có cô Cao là vẫn chẳng màng thế sự, hỏi làm ở đâu, cô chỉ lắc đầu cười. Hóa ra cô mở công ty, mà cũng hẻm phải công ty, cô mở cả một tập đoàn Oan Lạc Group. Có 5 công ty con: công ty du lịch Oan Lạc, công ty giao nhận kho vận ngoại thương Oan Lạc, công ty quảng cáo và sự kiện Oan Lạc, công ty phát hành sách báo Oan Lạc, công ty cổ phần mềm tin hạt Oan Lạc. Cô tốt nghiệp cả kỹ sư tin hạt bên trường tự nhiên nữa. Một bữa Tony ghé lên thăm cô thuê luôn một cái villa to để đặt trụ sở 5 công ty con ở đó. Thấy trên bàn làm việc của cô là 5 hộp cạc khác nhau với 5 cái điện thoại và 5 sim số khác nhau. Bên du lịch thì cô lấy tên là Tuyết, bên quảng cáo thì cô lấy tên là Hồng. 5 tên khác nhau và 5 số điện thoại khác nhau, 5 danh thiếp khác nhau, đều chức danh là nhân viên bán hàng. Cô nói vì tập đoàn mới mở nên cô đi sale luôn, nhưng hổng lẽ nói giám đốc đi bán hàng thì kỳ cục quá, nên cô mới dùng tên giả. Cô gái đẹp, tốt nghiệp vừa ngoại thương, vừa khoa học tự nhiên, tư duy logic, ăn nói lanh lợi, vui vẻ hoạt bát, nên hợp đồng tới tấp. Nói chung cô làm việc khá cật lực, đi sale cả ngày, tối về còn làm hạch toán tiền bạc giấy tờ đến khuya. Đâu 6 tháng thì cô mời Tony qua ăn tân gia, một cái biệt thự trên đường Hoa Lan bên Phan Xích Long, lúc đó giá 5 tỷ vào thời điểm 2001. Hai La Mã, chuyện gì đã xảy ra với cô Cao? Bữa nọ, cô Cao hớt hải chạy qua bên văn phòng Itochu ở số 6 Nguyễn Bỉnh Khiêm, kêu Tony ra ngoài nói chuyện. Cô kể là ông giúp tôi cái này, ông ăn nói khéo léo, đòi giùm tôi 30 triệu tiền nợ khó đòi này coi. Số là cô tổ chức một chuyến đi du lịch Nha Trang cho cả một trường tiểu học trên Củ Chi, giá trọn gói là 100 triệu. Nhà trường ứng trước 70%, xong đi về trả nốt 30% còn lại. Cái đi về, nó nói chất lượng tour không giống như giới thiệu nên không trả nữa. Cô làm mọi cách năn nỉ, dọa nạt, thế nào nó cũng không trả. Nên cô bảo ông đóng vai chủ tịch hội đồng quản trị, gọi giùm thầy Tuấn, thầy hiệu trưởng nói giùm tôi. May ra với chức danh chủ tịch hội đồng quản trị, ổng sẽ nể nang mà trả giùm. Cái Tony ra quán cà phê, mới 22 tuổi, biết ăn nói kiểu chủ tịch là sao đâu, nên mới thỏ thẻ. Dạ thưa anh Tuấn, em là Tony, chủ tịch hội đồng quản trị công ty du lịch Oan Lạc. Em có thể nói chuyện chút với anh được không? Đầu dây bên kia một giọng giận dữ vang lên. Chủ tịch cái quần què, đờ má tụi mày lên đây đập tao đập thấy mẹ. Tony hết hồn nói, ủa sao anh là hiệu trưởng mà ăn nói kỳ cục vậy? Cái ổng trả lời, hiệu trưởng kệ mẹ tao, đờ má tụi bay là một đám lừa gạt. Lúc bán tour thì nói ngon lành lắm, nào là mỗi buổi sáng 5 giờ thức dậy, đi dọc bãi cát, ngắm bình minh trên biển, nhặt vỏ ốc vỏ sò, gọi hồn hút gió gì đó. Có đâu, 8 giờ sáng thằng hướng dẫn còn ngủ vì say rượu. Bữa ăn thì quảng cáo, ngon tuyệt vời với 8 món đặc sản địa phương. Mẹ, hết 7 món rau, còn một món là cá nục kho. Rồi tham quan chỗ nào cũng hối nhanh nhanh để đi shopping lấy hoa hồng. Mẹ, tụi tao là giáo viên, tiền đâu mua tranh thiêu, yến xào, bào ngư, vây cá mà một ngày chở vô đó cả chục lần.
Khách sạn thì nói 3 sao, ra tới nơi thì có sao nào đâu, 5 người nhét chung vô một phòng, toilet thì có một cái, cứ canh nhau đi toilet, thằng này ra thì thằng kia vô, hết mẹ một ngày. Tụi tao ra Nha Trang để tham quan du lịch, chứ không phải để xếp hàng đi ị. Tony nói dạ thưa anh, đó là lỗi của bên công ty em là chủ tịch hội đồng quản trị nên anh cứ nói em sẽ giải quyết. Ổng nói lỗi phải gì, giờ tao không trả là không trả, tụi mày lên đây. Vừa tới Củ Chi nha, 10 chục thằng cái đồ chủ tịch như mày tao cũng quánh chết. Nói xong ổng cúp mấy cái rụp. Mặt tái ngắt vì sợ. Tony nói thôi Cao à, ông này dữ quá, tôi đòi không được đâu, thôi bà tự xử đi nha. Cái cô Cao nói thôi cảm ơn ông, để tôi về suy nghĩ cách đòi ông Tuấn này mới được. Ngày 24 tháng 5 2013, khủng hoảng và khủng hoảng đã gõ cửa từng nhà, từng công ty, từng xí nghiệp, chuẩn bị đi tham dự hội chợ quốc tế về hóa chất lớn nhất thế giới. Cứ tháng 11 hàng năm là dân trong ngành nô nức kéo nhau đi. Mới hay đơn vị tổ chức hội chợ này đã phá sản rồi, choáng váng. Mấy anh bên UK bảo là công ty tụi tao nợ lương mấy tháng rồi, mà công ty to lớn đàng hoàng đấy nhé. Cô bạn làm ở trụ sở chính một tập đoàn lớn của Hàn Quốc email về than thở là vừa cắt giảm 30% lương. Mà cô này là nhân tài, người không thể thiếu của tập đoàn này, chứ theo lời cô nói, dân ngáo ngơ đã bị sa thải ngay để cắt giảm chi phí. Thằng cu em làm sếp to vật ở Morgan Stanley Hồng Kông nói công ty khuyến khích với chính sách lay off tự nguyện. Cô mới nhắn tin chắc em về nước bán phở quá chị ơi. Đi gặp khách hàng, đâu đâu cũng than lỗ, nước mắt giọt ngắn giọt dài lăn trên khuôn mặt cháy xạm, và móm xọm của các doanh nhân một thời được tiếng là thành đạt, là Việt Nam Idol cho bao người. Giá trị đất đai, cổ phiếu chỉ còn 1/2, 1/3. Một số người đang rất giàu bỗng chốc nghèo đi nhanh chóng. Tony cũng không nằm ngoài lệ. Sáng không còn dám ăn tô phở 24 nữa mà chuyển qua hủ tiếu bà Tư trong xóm. Buôn bán ế ẩm, bèn lên sân golf đi dạo một vòng, tìm ai quen để mượn tiền. Các bạn của mình sao lâu không thấy đến tập luyện nữa, sân golf vắng hoe. Cảnh cũ vẫn còn đây mà người xưa thì đang ở nơi nào. Nhiều túi góp trong phòng gửi đồ phủ đầy ván nhện. Chúng đã sinh con đẻ cái đến thế hệ thứ N. Gọi điện các bạn lòm en làm ăn. Các nữ hoàng từ thiện tranh chấp tay đôi một thời trên tivi, không thấy answer. Nhắn tin vẫn biền biệt, không một reply nào cả. Vì hoàn cảnh, nhiều nữ doanh nhân phải từ bỏ thú spa cao cấp, chuyển qua tự gọt dưa leo, cà chua, cà pháo để đắp mặt nạ, hay ngồi u sầu nặng mụn trong nhà tắm. Nhiều nam doanh nhân phải từ bỏ thú vui lang thang quánh golf, xuống một phát luôn với các trò dân gian hẻm tốn tiền như tạt lon, đánh đáo, bắn bi. Tranh chấp quyết liệt với bọn nhỏ trong xóm, tụi nó la rần trời, sao mấy chú dành chỗ chơi của tụi con. Ra Hà Nội đợt này chẳng buồn đi đâu, thằng em đưa đi chùa Vãn Cảnh, ghé đường Lâm thăm ấp Hai Vua, ghé chùa Mía và đền Và. Cảnh nông thôn Bắc Bộ trong tiết chuyển mùa thật là đẹp. Gió se lạnh và những cánh đồng ngô biên biếc, những bụi dúi cổ nơi tương truyền một thời là nơi cột voi của Phùng Hưng, đứng thẳng tắp, uy nghi to lớn và ngạo nghễ trong gió chớm đông lành lạnh. Những người làm đồng vẫn cần mẫn làm đất để chuẩn bị trồng rau vụ mới. Bà lão bán bánh tẻ trong chùa và có hàm răng đen bóng, cười rạng rỡ như trong truyện cổ tích ngày xưa. Ngoài kia, cơn bão tài chính đang gầm rú tàn phá thế giới. Chương 7, chương 8 của tác phẩm Cà phê cùng với Tony của tác giả Tony Buổi Sáng xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.